Các bạn đang xem trên tay tôi là cụm xi lanh tổng phanh. Xi lanh tổng phanh của dòng xe Mitsubishi Triton. Đấy, của dòng xe Mitsubishi Triton hay từng là Pajero Sport. Đây cụm xi lanh tổng phanh. Thứ nhất là đây có tổng phanh và có bình dầu trợ lực phanh, bình dầu. Đấy thì trên này có min max, đấy nó đựng cái dầu trợ lực phanh. Xi lanh tổng phanh lắp vào trong cái bầu trợ lực phanh. Thì trong quá trình khi mà chúng ta lưu thông trên xe trên đường, chúng ta chạy xe trên đường một thời gian thì dẫn đến nó hỏng mất cái cụm xi lanh tổng phanh này. Thì lo bắt buộc các bạn phải thay thế để đảm bảo xe chúng ta có thể vận hành và lưu thông tốt trên đường. Thì phụ tùng Mitsubishi An Việt, website phụ tùng Mitsubishi.vn, chuyên nhập khẩu và phân phối tất cả các phụ tùng dòng xe Mitsubishi tại thị trường Việt Nam, từ gầm máy, thân vỏ, lá côn, bàn ép, bi tê, gương, đèn, ba đờ sốc, tất cả những gì con xe các bạn đang lăn bánh trên thị trường mà chúng tôi đều có nhập khẩu phân phối. Như vậy anh em khi mà trong quá trình mà chúng ta lưu thông xe, chạy xe trên đường mà gặp dòng xe Mitsubishi mà chúng ta cần phải thay thế và sửa chữa phụ tùng, thì rất mong các bạn sẽ liên hệ và ủng hộ phụ tùng Mitsubishi An Việt, website phụ tùng Mitsubishi.vn.